Trong Flutter, các bạn sẽ thấy người ta hay sử dụng Custom Painter để vẽ ra một số cái UI trông rất là ảo diệu. Vậy thì câu hỏi là dùng Custom Painter có khó không? Nhiều bạn nghĩ là khó. Tuy nhiên, mình khẳng định là không hề khó. Và hôm nay thì chúng ta sẽ vẽ một cái đồ thị và thậm chí làm cả animation cho cái đồ thị đó. Sử dụng Custom Painter với ít hơn 40 dòng code. Vậy hãy xem chúng ta có thể làm như thế nào nhé. Ok, khởi đầu chúng ta có sẵn một cái scaffold và mình đã tô sẵn màu nền và đã vẽ sẵn một cái khung ở đây rồi. Bây giờ chúng ta sẽ vẽ cái đồ thị ở bên trong cái khung này. Để bắt đầu vẽ cái đồ thị thì như chúng ta đã nói là chúng ta sẽ sử dụng Custom Painter. Ở đây thì chúng ta sẽ tạo ra một cái class mới gọi là Graph Painter đi và chúng ta sẽ extend từ cái Custom Painter. Tiếp theo, khi mà chúng ta viết một cái Custom Painter thì chúng ta phải override hai cái hàm quan trọng của nó. Hàm thứ nhất là paint và hàm thứ hai là hàm should repaint. Ok, ở đây hàm should repaint thì chúng ta chỉ việc trả về luôn luôn là true, tức là chúng ta luôn luôn vẽ lại. Ok, tiếp theo thì ở trong hàm paint này chúng ta sẽ bắt đầu tạo ra một cái path và sau đấy chúng ta sẽ dùng canvas để vẽ cái path đấy lên màn hình. Đầu tiên thì chúng ta sẽ khởi tạo một cái instance của cái class path này. Tiếp theo thì chúng ta sẽ sử dụng canvas để chúng ta draw cái path này lên màn hình. Đây, để draw cái path thì chúng ta cần phải có cái path. Ok thì chúng ta đã có rồi. Và thứ hai là chúng ta phải có một cái object paint. Bởi vì chúng ta chưa có nên chúng ta sẽ khởi tạo nó. Khi khởi tạo object paint thì chúng ta cũng sẽ định nghĩa một số cái thuộc tính cho nó. Ví dụ như là màu sắc. Ở đây chúng ta muốn vẽ bằng cái đường màu trắng. Vì vậy chúng ta sẽ định nghĩa color bằng white, đúng không? Tiếp theo thì chúng ta sẽ định nghĩa cái độ dày của cái đường vẽ của chúng ta bằng 3 chẳng hạn. Tiếp theo thì chúng ta sẽ định nghĩa cái style của cái paint này. Ví dụ như là chúng ta ở đây chúng ta sẽ cần phải define nó làm một cái style là stroke, tức là stroke là nó sẽ đổ màu vào cái đường nét vẽ chứ không phải là đổ màu vào bên trong cái diện tích giới hạn bởi cái nét vẽ đấy. Ok, vậy là chúng ta đã có một cái object paint ở đây rồi. Và chúng ta sẽ vẽ nó lên màn hình. Và chúng ta sẽ sử dụng cái Graph Painter này luôn. Ở đây thì chúng ta sẽ đưa nó vào bên trong cái container, vì vậy chúng ta sẽ thêm một cái try widget cho nó, đúng không? Và cái try widget này nó phải là một cái custom paint. Cái custom paint sẽ cho phép chúng ta sử dụng cái painter. Đây chúng ta sẽ tạo ra một cái object Graph Painter mới. Ok. Hiện tại thì chúng ta sẽ không thấy có gì trên màn hình cả, tại vì là chúng ta chưa vẽ bất cứ thứ gì cả. Chúng ta mới chỉ định nghĩa cái path và cái object paint thôi. Vậy thì ở đây chúng ta sẽ bắt đầu vẽ. Trước khi vẽ thì chúng ta sẽ phải định nghĩa ra một số những cái điểm của đồ thị. Ở trong một cái đồ thị thì bao giờ chúng ta cũng có những cái điểm. Ví dụ như là theo trục x này, chúng ta có thể có khoảng 5-7 điểm gì đấy ở trên đồ thị. Mỗi điểm lại có một cái tọa độ theo trục y khác nhau. Và chúng ta như vậy thì chúng ta sẽ có thể vẽ được một cái đồ thị lên xuống đi qua các điểm đó. Ở đây thì mình đã định nghĩa một số những cái điểm cho chúng ta rồi. Tiếp theo thì chúng ta sẽ đi qua từng điểm này bằng một vòng for. Ở đây thì chúng ta sẽ chỉ đi đến cái điểm liền trước điểm cuối. Đó là point.length trừ 1, tức là y phải nhỏ hơn point.length trừ 1. Tức là y lớn nhất chỉ có thể là point.length trừ 2. Tức là điểm liền trước điểm cuối cùng. Lý do vì sao thì các bạn sẽ rõ ngay sau đây. Bây giờ khi mà mỗi một lần duyệt qua một điểm thì chúng ta sẽ đưa cái path của chúng ta, đưa cái nét vẽ của chúng ta tới vị trí cái điểm đó. Chúng ta sẽ lấy ra cái tọa độ của điểm thứ y. Tiếp theo, chúng ta sẽ vẽ một cái đường cong đi từ điểm y đến điểm liền sau đấy là điểm y cộng 1. Thế thì ở đây các bạn có thể thấy là chúng ta sẽ sử dụng hàm cubic tool để chúng ta vẽ đường cong từ một điểm hiện tại
cho tới điểm x3, y3, cho đến điểm của tọa độ x3, y3. Vậy thì còn những cái tham số ở giữa này là cái gì? Những cái tham số ở giữa này nó đại diện cho hai điểm, điểm x1, y1 và điểm x2, y2. Hai cái điểm này là hai cái cần để điều khiển cái độ cong của đường cong này. Các bạn có thể tham khảo cách cái hàm cubic tool này nó hoạt động ở trên cái dock của Flutter. Ở đây chúng ta sẽ có điểm x3, y3 mà chúng ta muốn vẽ tới, nó là cái điểm point y+1. Vì vậy chúng ta sẽ viết là y+1 ở đây trước. Và ở đây các bạn sẽ thấy lý do tại sao chúng ta chỉ đi tới cái điểm liền trước cái điểm cuối cùng thôi. Bởi vì là ở đây chúng ta đã refer, chúng ta đã nhắc đến cái điểm y+1 rồi, tức là cái điểm cuối cùng rồi. Vậy nếu mà chúng ta đi đến tận cái điểm y là điểm cuối cùng luôn, nếu chúng ta đi đến cái điểm cuối cùng luôn, thì điểm y+1 nó sẽ không tồn tại, nó sẽ lỗi. Ok, bây giờ thì trước hai cái tọa độ này thì chúng ta sẽ cần phải định nghĩa 4 cái tham số nữa. Ok, với cái điểm để kiểm soát cái độ cong đầu tiên thì chúng ta sẽ lấy ra một cái điểm ở giữa bằng cách lấy tọa độ của điểm y cộng với tọa độ x của điểm y+1. Chúng ta chia cho 2 thì chúng ta sẽ ra được một cái điểm ở giữa theo trục x. Rồi, tiếp theo thì chúng ta cũng sẽ tạo ra một cái điểm tương tự cho cái nửa đường cong phía sau. Đây chúng ta cũng sẽ lấy cái điểm giữa theo trục x, và ở đây thì chúng ta sẽ lấy cái tọa độ y là của điểm thứ hai. Ok, vậy là chúng ta đã vẽ được một cái đồ thị lên rồi. Quá là ảo diệu đúng không? Ok, bây giờ đến phần quan trọng là chúng ta làm thế nào chúng ta có thể animate cái đồ thị này sao cho nó hiện ra dần từ bên trái qua bên phải. Thì ý tưởng để nó hiện ra dần là chúng ta sẽ vẽ dần cái đường này. Tức là chúng ta sẽ không vẽ hết ngay từ đầu, mà chúng ta sẽ vẽ dần theo một cái thông số chúng ta truyền vào, ví dụ như là cái percentage, là tỷ lệ phần trăm ở tại một cái thời điểm là chúng ta đã vẽ được bao nhiêu phần trăm của cái đường này. Thì chúng ta sẽ truyền một cái tham số đấy vào, và chúng ta sẽ dựa theo cái tham số đấy thì chúng ta biết là chúng ta phải vẽ cái đường đô thị này có cái độ dài là bao nhiêu, đúng chưa? Ví dụ như là percentage truyền vào là 50% thì chúng ta sẽ chỉ vẽ đến một nửa cái đô thị thôi. Tiếp theo cái percentage nó tăng lên thành 60% thì chúng ta sẽ vẽ tiếp. Chúng ta sẽ vẽ nốt 10% nữa là đến đây. Đấy, ví dụ là như vậy. Ok, vậy việc đầu tiên chúng ta phải làm đó là chúng ta phải định nghĩa một cái thuộc tính percentage. Vậy hãy quay lên trên này và định nghĩa một cái thuộc tính percentage, nó là kiểu double. Và chúng ta sẽ truyền cho cái tham số này cho cái object này khi mà chúng ta khởi tạo nó. Ok. Và ở trên này thì chúng ta sẽ phải truyền vào đây, ví dụ như là 1 để cho chúng ta thể nhìn thấy tất cả cái đồ thị trước đã. Rồi bây giờ chúng ta sẽ sử dụng cái percentage này như thế nào? Thì trước hết chúng ta phải xác định là chúng ta sẽ không vẽ hết cái đồ thị này ra. Như vậy thì ở đây chúng ta sẽ chuyển cái tên biến này thành là gì? Full path, tức là đây nó là cái path mà chúng ta sẽ muốn vẽ hết ra nhưng mà chúng ta sẽ không vẽ. Như vậy thì ở đây chúng ta sẽ không draw cái full path nữa, mà ở đây chúng ta sẽ tạo ra một cái path mới. Tức là toàn bộ cái bước từ đây trở lên trên là chúng ta chỉ tính toán xem là cái path đầy đủ, mặt mũi hình thù nó như nào thôi. Còn ở đây thì chúng ta sẽ mới bắt đầu vẽ cái path thật. Như vậy chúng ta sẽ thay đổi cái full path đây bằng cái path. Rồi tiếp theo thì chúng ta sẽ phải tính toán một cái thông số, một cái biến ở đây, đó là path end, tức là chúng ta phải vẽ đến đâu, chúng ta phải vẽ cái chiều dài của cái path này đến đâu dựa theo cái con số percentage kia. Vậy chúng ta có thể mường tượng nó, chúng ta có thể tính cái con số này bằng cách là chúng ta nhân cái percentage với cái độ dài full của cái path này, đúng không? Full path length. Cái câu hỏi đặt ra ở đây là làm thế nào để chúng ta tính được cái full path length này? Nếu mà cái class path này nó hỗ trợ một cái hàm như kiểu path.length rất là tuyệt vời.
Tuy nhiên thì nó không có cái hàm nào như vậy cả. Vậy thì để tính được cái độ dài của cái path này, chúng ta cần phải thông qua một cái khái niệm khác, đó là matrix. Vậy matrix là gì? Tức là mỗi một cái path này nó sẽ được chia nhỏ ra thành nhiều cái đoạn con. Các bạn có thể hiểu mỗi một cái path matrix là một cái đoạn con. Ví dụ như cả cái đô thị chúng ta dài như này thì nó có thể chia thành 10 cái đoạn con chẳng hạn. Mỗi đoạn con có độ dài bằng 1/10 cái độ dài của cái đô thị thôi. Như vậy muốn tính được độ dài của đô thị thì chúng ta chỉ cần lấy được tất cả những cái đoạn con và chúng ta tính tổng độ dài của tất cả đoạn con. Ok, vậy đầu tiên thì chúng ta lấy những cái đoạn con này của đô thị này ra kiểu gì? Thì chúng ta sẽ lấy cái full path này, cái path đầy đủ này. Sau đó chúng ta sẽ gọi hàm compute matrix. Chúng ta sẽ convert nó thành một cái list. Như vậy là chúng ta đã có danh sách tất cả những cái đoạn con ở trong cái path, ở trong cái đô thị đầy đủ của chúng ta rồi. Tiếp đây chúng ta sẽ tính toán cái full path length bằng cách là chúng ta tính tổng độ dài của tất cả những cái matrix. Thì ở đây chúng ta có thể dùng hàm fold. Sử dụng hàm fold thì chúng ta sẽ gán cái giá trị ban đầu của nó là 0. Sau đấy thì chúng ta sẽ truyền vào một cái hàm. Hàm này sẽ nhận vào hai tham số là cái giá trị đang tính dở và cái matrix tiếp theo ở trong cái list. Thì qua mỗi một cái phần tử ở trong cái list thì nó sẽ gọi lại cái hàm này và chúng ta chỉ việc cộng cái giá trị đang tính dở với cái độ dài của cái matrix hiện tại. Như vậy chúng ta sẽ ra được tổng độ dài của tất cả những cái matrix. Và chúng ta đã biết được là cái path n là chúng ta phải vẽ đến đâu rồi, vẽ độ dài đến đâu rồi. Ok, bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu vẽ. Để vẽ được thì chúng ta phải đi qua tất cả những cái matrix này. Như vậy chúng ta sẽ lại có một cái vòng for. Đi qua tất cả những cái phần tử của cái danh sách, những cái đoạn con. Với mỗi cái đoạn con này thì chúng ta sẽ lại chia nhỏ cái đoạn con này thành nhiều cái path nhỏ hơn. Và chúng ta sẽ vẽ dần từng cái path đấy cho đến khi nào nó hết cái đoạn con đấy thì chúng ta lại chuyển qua đoạn con tiếp theo, chúng ta vẽ tiếp những cái path đấy. Và vẽ đến khi nào? Vẽ đến khi mà tổng cái độ dài chúng ta đã vẽ được nó chạm tới cái path n này. Như vậy thì chúng ta sẽ phải có một cái biến nữa. Cái biến này là cái biến nó thể hiện là cái độ dài của cái path mà chúng ta đã hiện tại đang vẽ được đến được là bao nhiêu. Ban đầu nó sẽ là 0 và chúng ta chưa vẽ cái gì hết. Và đây chúng ta sẽ có một cái vòng while là chúng ta sẽ cứ vẽ tất cả những cái path con ở bên trong cái matrix đến khi nào nó hết cái độ dài của cái matrix của cái đoạn con này thì thôi. Vậy chúng ta sẽ có một cái vòng while ở đây. Vòng while là gì? While là cho đến khi cái current path n này nó chưa chạm vào cái điểm kết thúc của cái matrix. Tức là chúng ta chưa vẽ hết cái đoạn con này. Vậy điểm kết thúc của matrix thì chúng ta sẽ xác định như thế nào? Thì chúng ta sẽ tính điểm kết thúc như thế này. Bằng cách là chúng ta sẽ lấy cái điểm kết thúc của cái đường vẽ mà chúng ta vẽ trước khi chúng ta đi đến cái đoạn con này chúng ta vẽ được bao nhiêu thì nó đang lưu cái biến này, đúng chưa? Vậy thì chúng ta sẽ lấy cái giá trị này, chúng ta cộng với cái độ dài của cái matrix hiện tại. Rồi, chúng ta sẽ ra được cái điểm kết thúc của cái matrix. Vậy chừng nào chúng ta chưa vẽ được đến cái điểm kết thúc của cái matrix thì chúng ta tiếp tục vẽ. Rồi tiếp theo khi mà chúng ta chuẩn bị vẽ thì chúng ta sẽ phải xác định xem là nếu mà chúng ta vẽ, tức là bây giờ chúng ta đi một đoạn con này. Bây giờ nếu mà chúng ta vẽ thì chúng ta sẽ vẽ được đến đâu? Nếu mà chúng ta vẽ thì chúng ta vẽ được đến đâu? Thì ở đây thì mỗi một lần vẽ thì chúng ta sẽ chỉ vẽ thêm một chút thôi. Chúng ta sẽ vẽ từng chút một cho đến khi cái điều kiện này nó được thỏa mãn. Như vậy cái từng chút một của chúng ta là bao nhiêu? Thì chúng ta sẽ phải có một cái định nghĩa ở đây. Đó là ví dụ như là mỗi lần vẽ thì chúng ta sẽ chỉ vẽ một bước rất nhỏ, kiểu 2 đơn vị thôi. Đó. Thì trước khi chúng ta bắt đầu vẽ thì chúng ta muốn xác định xem là nếu mà chúng ta vẽ thêm 2 đơn vị thì nó sẽ đạt được đến cái điểm nào. Thì ở đây chúng ta sẽ định nghĩa ra một cái biến nữa. Ở đây nó là upcoming path n đi.
Mình thì tức là nó chưa vẽ đến đấy nhưng mà chúng ta đang tính trước. Thì chúng ta sẽ tính cái con số này bằng cách là chúng ta lấy cái giá trị nhỏ nhất của cái gì? Của cái current path n, của cái điểm hiện tại, chúng ta cộng với cái step. Tại sao chúng ta phải lấy cái giá trị nhỏ nhất ở đây? Tại vì là khi mà chúng ta tính từ cái điểm hiện tại, chúng ta cộng thêm cái step thì rất có thể là cái điểm này nó sẽ vượt vượt qua cái điểm cuối cùng của cái matrix này, của cái đoạn con này. Và nếu nó vượt quá rồi thì như vậy thì chúng ta sẽ vẽ được đến cuối cùng ấy, đến cuối cùng thì chúng ta sẽ vẽ được cái đồ thị nó dài hơn cái đồ thị chúng ta mong muốn một xíu. Như vậy thì nó không ổn, đúng không? Và một điều nữa là như vậy thì cái điều kiện này nó sẽ không bao giờ thỏa mãn. Tại vì điều kiện này chúng ta đang kiểm tra là cái điểm cuối này nó phải không bằng cái matrix n. Vậy nếu mà chúng ta vẽ quá cái matrix n đi rồi thì cái điều kiện này nó vẫn là không bằng. Và như vậy thì lúc đấy cái vòng while nó vẫn tiếp tục, đúng chưa? Vậy thì chúng ta sẽ phải lấy một cái ở đây chúng ta sẽ phải lấy con số nhỏ nhất giữa hai số là cái số current path n cộng step này và cái matrix n. Như vậy thì tối đa nó chỉ vẽ được đến cái matrix n là nó dừng thôi. Ok. Tiếp theo là chúng ta sẽ lấy ra một cái đoạn con ở bên trong cái matrix này, tức là đoạn con của đoạn con đấy, bằng cái hàm extract path này. Nó sẽ cho phép chúng ta làm gì? Nó sẽ đúng như cái tên gọi của nó sẽ cho chúng ta tách ra từ một cái đoạn con ở bên trong cái matrix này với điểm bắt đầu và điểm kết thúc. Tuy nhiên thì cái điểm bắt đầu và điểm kết thúc này thì nó lại được tính từ cái điểm 0 là cái đầu của cái đoạn đấy. Như vậy thì chúng ta sẽ phải tính ra hai cái điểm đấy bằng cách là tính điểm đầu thì chúng ta sẽ lấy cái current path là vẽ được đến đâu rồi, chúng ta trừ đi cái matrix start. Ở đây chúng ta chưa có cái điểm đầu của cái matrix thì chúng ta sẽ phải định nghĩa trên này. Start. Start thì chúng ta sẽ nó chính là current path n, đúng chưa? Trước khi chúng ta bắt đầu đi vào vòng quay này thì chúng ta vẽ được đến đâu? Là chúng ta vẽ được đến cuối của cái matrix trước đó. Điểm cuối của matrix trước đó thì cũng chính là điểm đầu của matrix tiếp theo. Và ok, tiếp theo quay trở lại cái hàm này thì chúng ta sẽ muốn tính được cái điểm kết thúc mà chúng ta muốn lấy ra, đó là upcoming, đúng không? Upcoming path n này, chúng ta trừ đi cái matrix start. Thì tóm lại là chúng ta sẽ ra được hai cái điểm relative với cái matrix start này. Ok, sau khi đã lấy được cái segment này, đoạn con của đoạn con này ra thì chúng ta sẽ chỉ việc là đưa cái path này, đưa cái segment này vào trong cái đường vẽ hiện tại của chúng ta thôi, bằng cái hàm s path này. Offset 0, tức là chúng ta cũng cứ thể đưa vào tiếp theo thôi chứ chúng ta không cần phải dịch đi thêm một chút nào nữa. Ok. Và sau khi đã vẽ được đến cái điểm upcoming path n rồi thì bây giờ chúng ta không cần nó nữa và chúng ta sẽ phải tịnh tiến cái current path n của chúng ta tới cái upcoming path n này để chúng ta sẽ bắt đầu lại vẽ tiếp một lượt tiếp theo ở cái vòng for này, ở cái vòng quay này nhỉ. Thì ở đây chúng ta sẽ phải kiểm tra một điều kiện, đấy là cái current path n này, nếu mà nó đã chạm tới cái điểm path n, tức là điểm cuối cùng của cái đồ thị rồi, thì chúng ta phải ngưng. Chúng ta phải ngưng cả vòng while lẫn vòng for này, chúng ta không vẽ nữa, đúng chưa? Thì ở đây chúng ta hãy kiểm tra một cái điều kiện này đi. Break luôn. Đây chúng ta cũng break luôn. Bởi vì cái path n này của chúng ta nó không phải là cuối của cái đồ thị đầy đủ, mà là cuối của cái vị trí tính theo percentage này, đúng chưa? Mà cái matrix thì nó lại tính theo cái đồ thị đầy đủ. Cho nên là nếu mà chúng ta for hết tất cả cái matrix ấy, thì nó sẽ đi đến hết cái đồ thị đầy đủ. Nhưng mà cái mà chúng ta cần nó chỉ là đi đến cái điểm ở một điểm ở giữa này thôi. Đó, cho nên chúng ta phải có một cái điều kiện chúng ta kiểm tra để chúng ta thoát sớm. Ok. Rồi, vậy là nó lại vẽ được ra hết tất cả cái đồ thị rồi, bởi vì là chúng ta đang set cái percentage ở đây nó bằng 1, đúng chưa? Là bằng full cái đồ thị. Như vậy nếu đây chúng ta set nó bằng cỡ 0.5 sẽ chỉ vẽ được đến nửa cái đồ thị thôi, đúng chưa? 8. Rồi. Thế bây giờ các bạn có thể hiểu được là chúng ta sẽ làm cái animation như nào, đúng không? Chúng ta sẽ tăng dần cái giá trị này lên, ví dụ 0.6 này, 0.61 thì nó đi thêm một tí này, 0.62 đi thêm một tí này.
Đó. Rồi bây giờ để làm animation thì chúng ta đã có cái thư viện Flutter Animate rồi. Thì bây giờ chúng ta sẽ chỉ việc là tạo ra một cái animate widget, đúng không? Và chúng ta sẽ gọi đến hàm custom. Đây chúng ta sẽ return lại cái custom pane. Và ở đây ở trong hàm builder thì chúng ta sẽ nhận vào được cái giá trị value hiện tại của cái animation, thì chúng ta sẽ sử dụng cái giá trị value này cho cái graph painter. Và đây chúng ta sẽ định nghĩa cái giá trị đầu và giá trị cuối cho cái animation này là 0 và 1, đúng chưa? Và cái duration, thời gian nó chạy cho 2 seconds đi. Đó. Và như vậy là đã xong. Như vậy là chúng ta đã có một cái animation rất là mượt. Đó, đi từ đầu đến cuối đồ thị, rất là tuyệt vời. Ok, vậy hôm nay chúng ta sẽ chỉ học như vậy thôi. Hẹn gặp lại các bạn trong những bài sau.